Năm thứ 3 ta thành thân với Tạ Dung Khâm, Bạch Nguyệt Quang của hắn chết đi sống lại. Ai cũng biết, từ khi vẫn còn là thái tử, trong lòng hắn có một vị cô nương. Cô nương đó từng xả thân cứu hắn 3 lần. Mệnh cách của nàng ta thật cứng, hứng chọn tận 3 đao đều không chết, nhưng lại bị một quận chúa ngang ngược như ta hại chết. Cũng không thể nói là hại chết, nàng ta đã sống lại rồi đó thôi. Tạ Dung Khâm nghe được tin, lập tức xuất cung nghênh đón. Ngày hôm sau, trực tiếp phong nàng thành quý phi. Quý phi nương nương yểu điệu mảnh mai, lúc này đang quỳ trên đất, không ngừng run lẩy bẩy. Nương nương, hoàng hậu nương nương. Còn chưa nói hết, nước mắt đã lặng lẽ tuôn rơi. Tạ Dung Khâm xuất hiện rất kịp thời, chắn trước mặt để bảo vệ nàng ta. Vệ ương ương, nàng lại muốn làm gì nàng ấy? Ta trước giờ không phải loại người dễ chọc, cho dù là kiếp trước hay kiếp này. Ta là nữ nhi duy nhất của trưởng công chúa, để đệ ta lại là tướng quân, chiến công lẫy lừng, địa vị của ta vô cùng tôn quý. Nhưng ta thật sự chưa từng đụng tới Tân Nhược Thủy. Khi vừa mới xuyên qua, ta ngửa đầu lên nhìn thấy Tân Nhược Thủy. Vệ ương ương, ngươi cho rằng ngươi có thể có được tất cả sao? Thái tử điện hạ sẽ hận ngươi cả đời. Ta còn chưa kịp phản ứng, nàng ta đã buông mình nhảy xuống vực. Tạ Dung Khâm cầm kiếm, điên cuồng lao tới. Khi ta còn đang ngây người thì đã bị hắn gán cho tội danh giết người, từ đó vẫn chưa từng được rửa oan. Tạ Dung Khâm quả thật buồn cười, ta đang ngồi, nàng ta đang quỳ. Cách xa như vậy, ta có thể ăn thịt nàng ta hay sao? Có lẽ sự mỉa mai trong giọng điệu của ta chọc giận Tạ Dung Khâm. Trẫm khuyên nàng tốt nhất đừng đụng tới nàng ấy. Tạ Dung Khâm đau lòng ôm Nhược Thủy, không hề lưu luyến. Sau này quý phi không cần đến Tiêu Phòng Điện thỉnh an nữa. Tần Nhược Thủy dựa vào người Tạ Dung Khâm, ánh mắt không kìm được chế giễu. Vệ ương ương, cả đời này ngươi đều không thắng được ta. Trước đây trong cung có tặng phẩm gì đều đưa đến Tiêu Phòng Điện, giờ đây tất cả đều được đưa đến An Hỷ Cung của quý phi. Trước đây nơi Tạ Dung Khâm thường đến nhất là Tiêu Phòng Điện, giờ đây khi hắn bãi triều liền vội vã đến An Hỷ Cung. Có lẽ ta nên cảm ơn Tần Nhược Thủy, suýt chút nữa ta đã tin rằng mấy năm nay trong lòng Tạ Dung Khâm thực sự có ta. Vì sao nàng đem đồ trẫm thưởng cho, vứt đi hết? Ta xòe bàn tay đã tô móng ra, giơ lên không trung ngắm nghía. Trước giờ ta chưa từng dùng đồ thừa của kẻ khác. Tạ Dung Khâm nghiến răng nghiến lợi. Ta không thèm để ý đến hắn, tiếp tục tô bên móng còn lại. Khi ta cho rằng Tạ Dung Khâm đã bỏ đi, hắn lại đen mặt ngồi xuống, thô bạo giật lấy cọ trên tay ta, tỉ mỉ thay ta tô móng. Rất dịu dàng như những ngày tháng đó. Hắn lại như vậy nữa rồi, lại khiến ta hiểu nhầm rằng trong lòng hắn có ta. Tạ Dung Khâm vốn căm ghét Vệ ương ương, khi hắn là hoàng tử bị thất sủng, thì Vệ ương ương lại là quận chúa rất được sủng ái. Vệ ương ương được trưởng công chúa nuông chiều, đến ngang ngược hống hách. Nàng thích nhất là gây rắc rối cho Tạ Dung Khâm, nàng thả chuột và rắn độc vào phòng của hắn. Đến tận bây giờ, những vết roi năm xưa vẫn còn lại dấu vết trên người Tạ Dung Khâm. Khi mẫu phi của Tạ Dung Khâm qua đời, nàng vung roi ra trước mặt hắn. Ngươi quỳ xuống cầu xin ta sẽ nói với hoàng đế cữu cữu, để ngươi được đưa tang. Tất cả mọi người đều cho rằng Vệ ương ương ghét Tạ Dung Khâm, nhưng vào năm nàng đến tuổi cập kê, nàng lại cầm roi ra, chỉ vào Tạ Dung Khâm rồi nói, mẫu thân, con muốn hắn. Vệ ương ương muốn ai, người đó chính là thái tử. Khi ta xuyên đến, là năm đầu tiên Vệ ương ương thành thân với thái tử điện hạ. Ta xuyên vào nữ phụ ác độc, lại còn chính tay hại chết nữ chính. Đã là nữ phụ thì sẽ không có kết cục tốt. Ương ương, trẫm muốn phong Nhược Thủy làm hoàng quý phi. Tạ Dung Khâm vẫn mang vẻ mặt ôn nhu đó, nhưng lời nói ra lại khiến cho tay ta sững lại. Sơn móng trên tay khẽ nhòe đi, ta dùng sức rút tay về. Bệ hạ đang trù chết ta sao? Làm gì có chuyện hoàng hậu vẫn còn mà lại sắc lập hoàng quý phi? Sắc mặt Tạ Dung Khâm trầm xuống, nhìn ta hồi lâu. Là nàng nợ nàng ấy. Ta đâu chỉ nợ nàng ta còn nợ cả ngươi nữa. Ngươi cứ dứt khoát giết ta đi. Dù sao bây giờ mẫu thân ta cũng không còn, đệ đệ của ta cũng đã chết, đâu còn điều gì khiến ngươi phải kiêng dè. Vậy ương ương, trẫm đang thương lượng với nàng, đừng có không biết tốt xấu. Thương lượng đàng hoàng, vậy ta nói ta không đồng ý, ngươi sẽ nghe theo lời ta sao? Tạ Dung Khâm trầm mặt, sẽ không. Ngươi đi đi, đừng bao giờ đến Tiêu Phòng Điện của ta nữa. Sắc mặt Tạ Dung Khâm vô cùng khó coi. Vậy ương ương, nàng đừng hối hận. Điều ta hối hận nhất chính là năm đó gả cho ngươi. Được lắm. Tạ Dung Khâm siết chặt nắm tay,
nghiến răng cười nói, chậm sẽ như nàng mong muốn. Ta đã từng cho Tạ Dung Khâm lựa chọn, khi mới xuyên qua, ta không muốn làm nữ phụ ác độc nữa. Ta nói với mẫu thân mình rằng ta không còn muốn gả cho Tạ Dung Khâm. Nhưng hắn lại tới tìm ta, dùng mọi cách lấy lòng ta. Hắn nói ta không còn giống như trước nữa, như đã biến thành một người hoàn toàn khác. Nếu nàng đã không nhớ những việc trước đây, vậy thì chúng ta hãy bắt đầu lại một lần nữa nhé. Vệ Ương Ương đã 18 tuổi, nhưng ta lại chỉ mới 15 tuổi mà thôi. Kiếp trước ta chưa từng gặp nam nhân nào chói mắt như thế. Hắn cùng ta từng chút làm quen với thế giới lạ lẫm này, từng chút trở thành sự trói buộc của ta. Hắn đứng dưới pháo hoa rực rỡ, Ương Ương, chỉ bằng hôn sự hãy như cũ. Vậy chàng có thích ta không? Pháo hoa hôm nay, nàng có thích không? Ta gật đầu lia lịa. Hắn rủ mắt, nắm lấy tay ta cũng thích. Tiểu cô nương rất dễ bị lừa, hắn nói thích, rõ ràng là pháo hoa. Nhưng ta lại cứ nghĩ, cái mà hắn thích là ta. Tạ Dung Khâm hạ thánh chỉ, gia phong quý phi thành hoàng quý phi, hoàng hậu sắc sược, cấm túc 1 tháng. Sao hắn lại không trực tiếp phế đi ta? Tiểu Đào khuyên ta nên đi thỉnh an Thái hậu. Ta biết ý nàng, muốn ta chạm mặt với Tạ Dung Khâm ở đó. Nhưng ta không muốn, tại sao ta lại phải đi? Ta đã sớm biết Tần Nhược Thủy là người của Thái hậu. Trước khi lâm chung, mẫu thân đã nói với ta rằng Tạ Dung Khâm không phải con đẻ của Thái hậu. Vì để dễ dàng thao túng hắn, bà ta đã tạo ra một bạch nguyệt quang mang tên Tần Nhược Thủy. Nước cờ này quá cao diệu, Tạ Dung Khâm cũng sẽ không bao giờ hoài nghi. Bàn tay gầy gò của người vuốt ve gò má ta. May mắn thay, nàng ta cũng đã chết. Nhưng người lại không thể biết được, Thái hậu đến cùng vẫn là kẻ chủ mưu, Bạch Nguyệt Quang giả chết. Bọn chúng chờ đợi Vệ gia suy tàn, cái ngày mà Tạ Dung Khâm đoạt được binh quyền cũng chính là ngày Tần Nhược Thủy xuất hiện. Nương nương, người nhận sai với bệ hạ đi, Tiểu Đào hết lời khuyên nhủ. Mấy năm nay nô tỳ có thể cảm nhận được bệ hạ đối xử với người rất khác. Ta cười, Tiểu Đào thật ngốc, ngốc giống hệt ta ngày đó. Những cái khác chẳng qua là vì lôi kéo Vệ gia mà thôi. Người còn nhớ túi thơm năm đó, người thêu tặng cho bệ hạ không? Bệ hạ vẫn luôn mang theo nó bên người. Kiếp trước ta chưa từng cầm kim thêu thùa, nhưng nghe nói theo phong tục bên này, tân nương mới gả phải thêu tặng túi thơm cho trượng phu. Ta đâm sưng 10 ngón tay mới thêu được một chiếc túi thơm, miễn cưỡng không khó coi như thế. Mấy năm nay hắn vẫn luôn đeo bên mình. Nương nương, hậu cung này rồi sẽ có nữ nhân khác, nhưng người mới là chủ nhân trung cung, là thê tử của bệ hạ cưới hỏi đàng hoàng, ai có thể so sánh được với người chứ? Ta chờ mình, không muốn nghe thêm điều gì nữa. Tối đó, Aman đến. Aman là nô lệ ta đã mua khi Tạ Dung Khâm đưa ta đi xem chợ nô lệ. Khi ấy nàng thật sự rất nhỏ, chỉ mới tròn 12 tuổi. Đòi đến xinh xao vàng vọt, nhưng lại nhe nanh múa vuốt, hung dữ vô cùng. Ta vừa nhìn đã thấy thích nàng ấy. Aman trở thành người bạn tốt nhất của ta, nhưng nàng đã xuất cung vào 5 tháng trước. Nương nương, em đã tra được rồi. Ta ngơ ngẩn một lúc mới nhớ đến, tra được mà em ấy nói là đang ám chỉ điều gì. Ta thành thân với Tạ Dung Khâm đã 3 năm mà vẫn chưa từng có thai. Ta đã từng vì vậy mà chịu không ít khổ cực, thuốc thang không ngớt. 5 tháng trước, Aman lấy nửa bát máu của ta, rồi vội vàng ly cung. Nương nương, nhiều năm không có thai, vì ngài bị người hạ cổ. Aman là người lĩnh nam, là nơi bắt nguồn của cổ độc. Cổ này không giải được, Aman lại nói. À, thật ra cũng chẳng sao. Ta cũng đã trở mặt với Tạ Dung Khâm rồi, ai còn muốn sinh con cho hắn nữa. Nhưng Aman lại nhìn ta chằm chằm, có chút khó xử nghiêng đầu. Gần đây người có trần mạch bình an không? Ta bị Tạ Dung Khâm cấm túc, làm gì có ngư y nào muốn xui xẻo mà đến đây. Aman kéo tay ta bắt mạch, nét mặt trầm tĩnh của Aman như từ từ rạn nứt. Nương nương, người có thai rồi. Quân cờ trên tay ta lạch cạch rơi xuống bàn cờ. Sau khi mẫu thân qua đời, ta từng tha thiết muốn có được một đứa con. Không chỉ vì mẫu thân muốn ta nhanh chóng hạ sinh hoàng tử, giữ vững hậu vị, mà bởi vì thân nhân ở kiếp này của ta quá ít. Đương nhiên, một phần cũng vì ta thích Tạ Dung Khâm. Ta giống như tất cả nữ nhân rơi vào biển tình, khao khát muốn có được đứa con với người mình yêu. Nhưng không ngờ ta lại có thai vào giây phút này. Trong đầu ta nhất thời hỗn loạn,
Ta vậy mà lại muốn nói chuyện này cho Tạ Dung Khâm. Ta cũng từng kỳ vọng, hắn cũng từng tìm không ít danh y, hắn còn phủ lòng bàn tay lên bụng của ta. Sau này nếu có con, bất kể nam hay nữ, ta đều muốn gọi nó là Vị Ương. Vị Ương, Vệ Ương. Ta loạng choạng đứng dậy, đi tìm Tạ Dung Khâm. A-man lại kéo tay ta, sắc mặt trắng bệch khác thường, đáy mắt cũng có sắc đỏ mà ta chưa từng nhìn thấy. Nương nương, tị tử cổ thâm độc. Nàng ngửa đầu nhìn ta, nếu ký chủ có thai thì cổ sẽ phát nổ mà chết, độc tố sẽ theo đó xâm nhập vào huyết mạch. Trong chốc lát, ta không nói nên lời. Nương nương, cổ này không giải được. A-man bỗng nhiên òa khóc. Ta vậy mà lại bình tĩnh một cách bất ngờ. Khi nào độc phát? Nhiều nhất 3 tháng. Tay ta vô thức cuộn lại. Hai từ cũng không thể sống sao? Phải. Trước giờ, ta chưa từng phát hiện ra mùa hạ ở thế giới này lại lạnh tới như vậy. Lạnh đến mức giọng ta có chút run rẩy. A-man, năm đó người dẫn binh đến biên giới lĩnh Nam là Tạ Dung Khâm có phải không? Phải. Cuối cùng, ta vẫn đi tìm Tạ Dung Khâm. Ta muốn hỏi người hạ cổ có phải hắn hay không? Vào lúc nào? Tại sao? Trời vẫn đang mưa nhỏ, ta đi tìm hết nửa cái hoàng cung mà vẫn chưa tìm thấy hắn. Sau đấy ta tìm thấy Tần Nhược Thủy và Tạ Dung Khâm đang thân mật ở Tạ Vi Các. Nương nương, hay là ngày khác chúng ta lại đến tìm bệ hạ? Ta lắc đầu, tiếp tục đi về phía trước. Túi thơm này của bệ hạ từ đâu mà có vậy? Thật độc đáo. Tần Nhược Thủy kéo lấy túi thơm bên eo của Tạ Dung Khâm. Bệ hạ có thể tặng cho thần thiếp hay không? Bước chân của ta dừng lại. Cho nàng, cũng không phải vật hiếm lạ gì. Hai người nắm tay nhau rời khỏi đó. Mới đi được 2 bước, Tần Nhược Thủy ai ra một tiếng, túi thơm rơi xuống, lăn 2 vòng trên đất. Làm bẩn rồi, thôi bỏ đi, để Tô cô thêu cho ta một cái khác vậy. Tạ Dung Khâm cũng chỉ sững sờ một chút mà thôi. Ta nhìn túi thơm lẻ loi nằm trên mặt đất, đã dính đầy cát và nước mưa. Tần Nhược Thủy đi qua, vững vàng đạp lên nó.